Úc tuyên bố sẽ đóng 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân với sự hỗ trợ của hai đồng minh Mỹ và Anh trong khuôn khổ quan hệ đối tác an ninh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Động thái này được giới quan sát ví như một phát súng trực chỉ vào Trung Quốc. Bắt tay với Mỹ, Úc ngoảnh mặt, hủy bỏ thỏa thuận trị giá 40 tỷ đô la với Pháp. Paris chua chát xem đó là một nhát dao sau lưng và tuyên bố niềm tin của nước này vào Úc đã bị phá vỡ. Trong khi đó, quan hệ Trung Quốc và Liên minh châu Âu ngày càng căng thẳng. Bắc Kinh cảnh cáo khối Liên minh châu Âu ngừng gửi các thông điệp sai trái về các vấn đề liên quan đến chủ quyền của Trung Quốc. Phía EU lại đang đề ra chiến lược kiềm tỏa sự trỗi dậy của ông lớn châu Á. Một số tin tức đáng chú ý khác. Ngoại trưởng Mỹ lại gọi Đài Loan là đất nước. Nga đe dọa sẽ đáp trả mạnh tay nếu Mỹ tiếp tục can thiệp bầu cử. Liên Hợp Quốc cảnh báo thế giới đang rề rà trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu. Gặp gỡ những chú chó đánh hơi phát hiện Covid-19 của UAE. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FPC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Lo ngại về sức mạnh ngày càng gia tăng lẫn sự hiện diện về mặt quân sự của Trung Quốc ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, Úc tuyên bố sẽ đóng 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân với sự hỗ trợ của hai đồng minh Mỹ và Anh trong khuôn khổ quan hệ đối tác an ninh giữa ba nước. Trong thông báo về nhóm an ninh mới hôm 15 tháng 9, các nhà lãnh đạo của Hoa Kỳ, Úc và Anh không đề cập đến Trung Quốc. Nhưng trên thực tế, Washington và các đồng minh đang tìm cách đẩy lùi sức mạnh và sự ảnh hưởng ngày càng tăng của nước này, đặc biệt là khi ông lớn châu Á liên tục có những hành động hung hăng, gây áp lực lên Đài Loan và bành trướng ở Biển Đông. Nói về nhóm liên minh mới, Thủ tướng Úc Scott Morrison chia sẻ, thế giới đang trở nên phức tạp hơn, đặc biệt là tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của chúng ta. Để vượt qua những thách thức mới mang lại an ninh và ổn định trong khu vực, giờ đây chúng ta phải đưa quan hệ đối tác của mình lên một tầm cao mới. Ông Morrison cho biết, Úc sẽ hủy bỏ thỏa thuận trị giá 40 tỷ đô la với Pháp để phát triển tàu ngầm thông thường nhằm thay thế hạm đội Love Colon đã già cỗi của nước này và đàm phán hơn 18 tháng với Mỹ và Anh để đóng 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Các nhà phân tích an ninh cho biết, các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân có thể ở dưới nước lâu hơn, cho phép tàng hình ở các khu vực tiềm năng với Trung Quốc như Biển Đông. Người đứng đầu Cơ quan Nghiên cứu An ninh châu Á-Thái Bình Dương tại Đại học Macquarie Paykill cho biết Bắc Kinh chắc chắn sẽ xem những tàu ngầm mới của Úc như một phát súng bắn ngang mũi tàu của họ, giống như kế hoạch mua tên lửa chống hạm tầm xa được Úc thực hiện trước đó. Trung Quốc hiện là quốc gia duy nhất có thể gây ra mối đe dọa đối với Canberra. Australia cũng sẽ tăng cường khả năng tấn công tầm xa bằng tên lửa hành trình Tomahawk, triển khai trên các tàu khu trục hải quân và trang bị tên lửa đất đối không cho máy bay phản lực FA-18 Honor của nước này. Theo các nhà phân tích, Hiệp ước An ninh ba bên có thể làm xấu đi mối quan hệ thương mại căng thẳng của Úc với khách hàng xuất khẩu lớn nhất của họ là Trung Quốc. Động thái mới này hẳn là sẽ khiến Trung Quốc nổi cơn cuồng nộ. Trước đó, Bắc Kinh đã phản ứng gay gắt với thỏa thuận AUKUS. Thỏa thuận giúp Úc có một hạm đội tàu ngầm công nghệ Mỹ và sự hỗ trợ khác từ Anh. Trung Quốc đã tố ba nước sử dụng tiêu chuẩn kép về tàu ngầm, kéo bè kéo cánh, ủ mưu chống lại nước này. Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Katsunobu Kato đều hoan nghênh quyết định đóng tàu ngầm của Úc, cũng như ủng hộ nhiệt thành nhóm an ninh mới. Các bên đều hy vọng liên minh sẽ đóng góp tích cực vào hòa bình và ổn định, duy trì trật tự ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Úc hủy bỏ thỏa thuận đóng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la. Đồng nghĩa Paris bị gạt một bên khỏi thỏa thuận quốc phòng béo bở. Hôm 16 tháng 9, Pháp đã công khai chỉ trích Tổng thống Mỹ Joe Biden đâm sau lưng nước này và hành động giống như người tiền nhiệm Donald Trump. Ngoại trưởng Jean-Yves Le Drian cho rằng quyết định tàn bạo đơn phương là không thể đoán trước này, nhắc nhở tôi rất nhiều về những gì ông Trump từng làm. Năm 2016, Úc đã lựa chọn tập đoàn đóng tàu hải quân của Pháp để đóng một hạm đội tàu ngầm mới trị giá 40 tỷ đô la để thay thế các tàu ngầm Colon già cỗi có tuổi đời hơn 2 thập kỷ của họ. Hồi tháng 6, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tiếp đón Thủ tướng Úc Scott Morrison và đôi bên đã ca ngợi mối quan hệ song phương tốt đẹp qua nhiều thập kỷ và hứa hẹn hợp tác trong tương lai. 2 tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng và Ngoại trưởng Úc còn xác nhận lại thỏa thuận đóng tàu ngầm với Pháp. Tuy nhiên sau đó, Úc đã hủy bỏ thỏa thuận với Pháp. Đó là một nhát dao sau lưng. Chúng tôi đã tạo ra một mối quan hệ tin cậy với Úc và niềm tin đó đã bị phá vỡ. Ông Le Drian nói, mối quan hệ giữa Mỹ và Pháp trở nên xấu đi trong nhiệm kỳ của ông Trump. Trong những tháng gần đây, các nhà ngoại giao đã lo ngại rằng ông Biden đã không thẳng thắn với các đồng minh châu Âu của mình. Các hành động của Washington ở Úc có thể sẽ làm căng thẳng thêm mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương. Hôm 15 tháng 9, ông Biden cho biết Pháp vẫn là đối tác quan trọng trong khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương.
Trong khi đó, Thủ tướng Úc Morrison tuyên bố rằng Úc mong muốn tiếp tục hợp tác chặt chẽ và tích cực với Pháp, đồng thời nhấn mạnh Pháp là một người bạn và đối tác quan trọng của Úc cũng như khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Liên minh châu Âu EU cho biết khối vẫn sẽ đề ra chiến lược chính thức để tăng cường sự hiện diện ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc. Mặc dù quyết định hủy bỏ hợp đồng vũ khí của Úc với Pháp đã làm rạn nứt lòng tin giữa các đồng minh và có thể làm phức tạp quá trình hợp tác giữa các bên. Phát ngôn viên của người dẫn đầu chính sách đối thoại của EU, Josep Borrell cho biết, EU không được thông báo trước về quan hệ đối tác an ninh Mỹ-Anh-Úc và đang cố gắng tìm hiểu thêm. EU dẫn đầu bởi Pháp, Đức và Hà Lan đang đặt ra những cách thức để làm sâu sắc hơn mối quan hệ với các nước như Ấn Độ, Nhật Bản và Úc. Khối 27 thành viên muốn tiến hành kế hoạch này để cho Bắc Kinh thấy rằng EU kiên quyết chống lại sự lây lan của chủ nghĩa độc tài. Theo kế hoạch ban đầu vào tháng 4, EU sẽ đề ra chi tiết cách thức làm sâu sắc hơn mối quan hệ với các đồng minh trong các chính sách môi trường, thương mại và kỹ thuật số, cũng như tìm cách phát triển sự hiện diện trên biển để giữ cho các tuyến thương mại được thông thoáng. Các nhà ngoại giao cho biết, kế hoạch này không phải là chống Trung Quốc, mặc dù đặc phái viên tại Brussels thừa nhận rằng Bắc Kinh có thể nhìn nhận theo cách đó khi căng thẳng về các vùng lãnh thổ và vùng biển đang tranh chấp gia tăng. Một bản dự thảo trước đó của EU nêu rõ, việc phô trương vũ lực và gia tăng căng thẳng tại các điểm nóng trong khu vực như Biển Đông và eo biển Đài Loan có thể tác động trực tiếp đến an ninh và thịnh vượng của châu Âu. Kế hoạch này có thể là đường lối ngoại giao sâu rộng hơn của EU về các vấn đề Ấn Độ-Thái Bình Dương. Khối sẽ tăng cường sự hiện diện an ninh như điều tàu qua Biển Đông hoặc cử binh lính tham gia vào các cuộc tuần tra của Úc. Hôm 16 tháng 9, nghị viên châu Âu đã bỏ phiếu lấy ý kiến về việc thúc đẩy các chính phủ EU đưa ra một chiến lược hỗn hợp đối với Bắc Kinh, kết hợp hợp tác về thương mại và y tế trong khi chống lại các hành vi vi phạm nhân quyền của Trung Quốc. Kết quả đạt được là 570 phiếu thuận, 61 phiếu chống và 40 phiếu trắng. Quan hệ Trung Quốc và Liên minh châu Âu ngày càng căng thẳng. Hôm 15 tháng 9, Bắc Kinh đã kêu gọi khối Liên minh châu Âu ngừng gửi các thông điệp sai trái về các vấn đề liên quan đến chủ quyền của Trung Quốc. Sau khi Thủ tướng Slovenia Jan Janša cho rằng Bắc Kinh có hành động không phải phép khi trục xuất đại sứ Litva. Được biết, hôm 13 tháng 9, ông Jan Janša, người giữ chức chủ tịch luân phiên của Hội đồng EU, đã gửi một lá thư tới lãnh đạo các nước khác trong khối, tuyên bố rằng các hành động của Bắc Kinh bao gồm cả việc trục xuất đại sứ Litva khỏi Trung Quốc đã ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ giữa Trung Quốc với EU. Ông kêu gọi các thành viên thể hiện đoàn kết với Litva, không để Trung Quốc đe dọa bất kỳ quốc gia nào trong liên minh. Ông Janša cũng cho biết các bước cụ thể đối phó với Bắc Kinh sẽ được thảo luận trong cuộc gặp với các nhà lãnh đạo vào ngày 5 tháng 10 tới. Phát ngôn viên của phái đoàn Trung Quốc tại EU cho biết đã ghi nhận các báo cáo liên quan và bày tỏ quan ngại. Đại diện Bắc Kinh chỉ ra rằng mấu chốt của vấn đề là việc chính phủ Litva vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc và có những hành động khiêu khích, phá hoại chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc. Phản ứng của Trung Quốc trước những hành động sai trái của Litva là chính đáng và hợp pháp, nhà ngoại giao này nhấn mạnh. Vị phát ngôn viên nói thêm, nguyên tắc một Trung Quốc là một quy chuẩn được công nhận rộng rãi trong quan hệ quốc tế và là một sự đồng thuận của quốc tế. Đây là cơ sở chính trị để Trung Quốc phát triển quan hệ với các quốc gia và tổ chức, bao gồm EU và các quốc gia thành viên. Trong khi liên tục nhấn mạnh cam kết của mình đối với chính sách một Trung Quốc, EU nên thúc giục các quốc gia thành viên sửa chữa sai lầm của mình và ngừng gửi những thông điệp sai trái về các vấn đề liên quan đến chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc. Trung Quốc sẽ không đe dọa bất kỳ ai và sẽ không chấp nhận lời đe dọa của bất kỳ bên nào hoặc cho phép bất kỳ ai xâm phạm đến lợi ích cốt lõi của Trung Quốc, nhà ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh. Ngày 10 tháng 8, Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo quyết định triệu hồi đại sứ của nước này tại Litva và yêu cầu chính phủ Litva rút đại sứ từ Trung Quốc để phản ứng với việc quyết định của chính phủ Litva cho phép chính quyền Đài Loan mở một văn phòng đại diện lấy tên Đài Loan thay vì Đài Bắc như trước. Trong khi đó, đồng minh Mỹ của Liên minh châu Âu cũng không ngừng công khai ủng hộ Đài Loan, chọc tức Trung Quốc khi Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken đã gọi Đài Loan là một quốc gia lần thứ hai trong nhiệm kỳ của mình. Trong buổi làm chứng trước Ủy ban Đối ngoại Hạ viện thông qua hội nghị truyền hình, ông Blinken đã phải đối mặt với cơn mưa chỉ trích cho cuộc rút quân hỗn loạn của Mỹ khỏi Afghanistan. Hạ nghị sĩ Brian Fitzpatrick, gọi tắt là RPA, nói rằng ông vừa trở về từ Ukraine và Ukraine nói rằng họ sợ chết khiếp sau cuộc sơ tán khẩn cấp của lực lượng và nhân viên Hoa Kỳ khỏi Afghanistan. Ông Fitzpatrick tiết lộ, ông đang có kế hoạch đến thăm Đài Loan và thúc ép ông Blinken đưa ra cam kết chắc chắn rằng Mỹ sẽ không bỏ rơi các đồng minh dễ bị tổn thương trong trường hợp bị Nga hoặc Trung Quốc tấn công. Ông Blinken đã khẳng định Mỹ thực hiện cam kết của mình với cả hai quốc gia. Việc ông sử dụng thuật ngữ cả hai quốc gia chỉ Ukraine và Đài Loan rất có ý nghĩa vì đây là lần thứ hai Ngoại trưởng Mỹ gọi Đài Loan là một quốc gia kể từ khi nhậm chức. Tuy nhiên, khi ông Fitzpatrick yêu cầu ông Blinken khẳng định Mỹ sẽ làm mọi điều cần thiết để bảo vệ họ, ông Blinken đáp rằng
Chúng tôi sẽ thực hiện các cam kết của mình, tôn trọng các nghĩa vụ theo đạo luật quan hệ Đài Loan và các cam kết với Ukraine. Đạo luật quan hệ Đài Loan hiện tại được Quốc hội Mỹ thông qua vào năm 1979, không đảm bảo khả năng bảo vệ của Hoa Kỳ đối với hòn đảo trong trường hợp bị tấn công. Thay vào đó, đạo luật có một điều khoản cho phép Mỹ cung cấp vũ khí để Đài Loan phòng thủ. Lần đầu tiên ông Blinken sử dụng thuật ngữ quốc gia là trong cuộc điều trần của Ủy ban Đối ngoại Hạ viện về chương trình nghị sự chính sách đối ngoại của chính quyền ông Biden vào hồi 10 tháng 3. Ông đã gọi Đài Loan là một nền dân chủ mạnh và là một cường quốc công nghệ. Trong khi đối đầu với Trung Quốc, Mỹ cũng không có mối quan hệ êm ấm với Nga. Cụ thể, Moscow đã nhiều lần lên tiếng bày tỏ lo ngại về sự can thiệp của Mỹ trong cuộc bầu cử quốc hội sắp tới của nước này. Hôm 10 tháng 6, Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo sẽ áp dụng các biện pháp cứng rắn chống lại Hoa Kỳ vì can thiệp vào bầu cử. Cơ quan này cho biết, Moscow đang nắm trong tay những bằng chứng không thể chối cãi về việc các nền tảng Internet của Mỹ vi phạm luật pháp của Nga trong bối cảnh cuộc bầu cử của nước này sắp đến gần. Phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố, Moscow đã kiềm chế không gây khó dễ cho các hoạt động kinh doanh của Mỹ ở Nga, tuy nhiên sự kiên nhẫn là có giới hạn. Được biết, các cuộc bầu cử vào Hạ viện của Quốc hội Nga sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 9 sắp tới. Các cuộc bầu cử này được tổ chức 5 năm một lần theo hệ thống bầu cử hỗn hợp, bao gồm việc bầu chọn 225 đại diện từ các danh sách đảng và 225 đại diện từ các khu vực bầu cử đơn nhiệm. Những lo ngại về khả năng can thiệp bầu cử đã được Điện Kremlin lên tiếng trước đó. Cụ thể, Đại sứ Hoa Kỳ John Sullivan đã bị triệu tập tới Bộ Ngoại giao Nga vào tuần trước vì cáo buộc các gã khổng lồ kỹ thuật số của Mỹ đang cố gắng can thiệp vào cuộc bỏ phiếu quốc hội sắp tới. Ở diễn biến khác, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa cho biết rằng Hoa Kỳ đã mời Nga tham dự hội nghị thượng đỉnh về năng lượng và khí hậu được tổ chức trực tuyến vào ngày 17 tháng 9 tới. Ông cũng cho biết Nga đang xem xét có nhận lời mời hay không. Được biết, hội nghị thượng đỉnh về năng lượng và khí hậu sẽ do Tổng thống Mỹ Joe Biden tổ chức. Cuộc họp tập trung vào việc đẩy nhanh các nỗ lực nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng khí hậu toàn cầu. Hồi tháng 4 năm nay, ông Biden cũng đã tổ chức hội nghị thượng đỉnh nhằm kêu gọi thế giới cùng chung tay giảm tình trạng nóng lên toàn cầu, trong đó chú trọng chuyển đổi sang sử dụng năng lượng sạch. Trong cuộc họp này, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã kêu gọi toàn cầu hợp tác trong công nghệ tiên tiến để loại bỏ carbon dioxide, gọi tắt là CO2. Tổng thống Biden đã vô cùng hưởng ứng và bày tỏ mong muốn hợp tác với Nga và các nước khác về công nghệ này. Hôm 16 tháng 9, Liên Hợp Quốc cho biết tốc độ biến đổi khí hậu không hề chậm lại trong giai đoạn xảy ra đại dịch COVID-19 toàn cầu. Thế giới vẫn ở sau trong cuộc chiến cắt giảm lượng khí thải carbon. Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO cho biết, suy thoái kinh tế liên quan đến virus chỉ gây ra sự suy giảm tạm thời về lượng khí thải CO2 vào năm ngoái và nó không đủ để đảo ngược mức độ gia tăng của khí thải nhà kính trong khí quyển. WMO cho biết, báo cáo United in Science 2021 cho thấy thế giới đang không đạt được mục tiêu thỏa thuận giảm thiểu và có khả năng sẽ bỏ lỡ mục tiêu của thỏa thuận Paris là giảm nóng lên toàn cầu xuống 1,5 độ C so với mức tiền công nghiệp. Liên Hợp Quốc viện dẫn nồng độ trong khí quyển của các khí nhà kính chính CO2, metanitoxid tiếp tục tăng trong năm 2020 và nửa đầu năm 2021. Báo cáo cũng nêu rõ, nhiệt độ trung bình toàn cầu trong 5 năm qua là một trong những mức cao nhất được ghi nhận, ước tính cao hơn mức thời kỳ tiền công nghiệp từ 1,06 độ C đến 1,26 độ C. Hiện có 40% khả năng nhiệt độ trung bình toàn cầu một trong 5 năm tới sẽ ấm ít nhất 1,5 độ C so với mức thời kỳ tiền công nghiệp. United in Science 2021 là báo cáo của Liên Hợp Quốc trình bày các dữ liệu và phát hiện khoa học mới nhất liên quan đến biến đổi khí hậu. Chuyển sang tin tức liên quan đến COVID-19, hôm 16 tháng 9, Vương quốc Anh đã khởi động chiến dịch tiêm chủng tăng cường vaccine ngừa COVID-19. Các thành viên của Dịch vụ Y tế Quốc gia NHS là những người được tiêm đầu tiên. Nhân viên tại Bệnh viện Đại học Ryland ở London cho biết họ cảm thấy tự tin đón mùa đông đến sau khi tiêm liều vaccine tăng cường. Trước đó, hôm 14 tháng 9, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã phát thảo cách thức chương trình tăng cường tiến hành cho những người trên 50 tuổi và các nhóm ưu tiên khác. Đây là nỗ lực của chính phủ nhằm tránh tình trạng gia tăng số ca nhiễm khi mùa đông đến. Tiêm chủng tăng cường sẽ được thực hiện ít nhất 6 tháng sau khi mọi người tiêm liều vaccine COVID-19 thứ hai. Việc triển khai tuân thủ theo danh sách ưu tiên ban đầu và bắt đầu với những người già nhất, dễ bị tổn thương nhất và nhân viên y tế. NHS của Anh Quốc cho biết, các bệnh viện đã bắt đầu tiêm chủng cho nhân viên y tế và chiến dịch tiêm chủng cho cộng đồng sẽ bắt đầu vào tuần tới. Một năm sau khi hoàn thành một trong những nghiên cứu đầu tiên về việc phát hiện COVID-19 ở chó, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE hiện có 38 chú chó đánh hơi tại các sân bay,
chúng có thể xác định người bị nhiễm COVID-19 với tỷ lệ thành công là 98,2%. Cảnh sát Dubai đã huấn luyện các chú chó chăn cừu Đức, chó săn, chó Cocker Spaniel và chó Border Collie để nhận ra mùi COVID-19 bằng cách sử dụng mẫu mồ hôi của những người đã được xác nhận nhiễm trùng. Trong phòng huấn luyện lớn của trung tâm, cảnh sát dắt chó đi dọc theo những dãy hộp kim loại, trong đó chỉ có những mẫu hộp chứa dương tính. Những con chó đánh hơi các mẫu trong vài giây rồi ngồi xuống để báo hiệu rằng chúng đã tìm thấy thứ gì đó. Hồi tháng 6, nghiên cứu ở Dubai với kết luận tỷ lệ những chú chó nghiệp vụ có thể phát hiện thành công người nhiễm COVID-19 là 98,2%, đã được công bố trên Communication Biology thuộc tạp chí khoa học Nature của Anh. Nghiên cứu đã sử dụng mẫu mồ hôi và mẫu xét nghiệm PCR từ 3.290 người để so sánh khả năng phát hiện của các chú chó. Chúng thực hiện khoảng 30 đến 40 bài kiểm tra mỗi ngày tại các sân bay. Hiện các chú chó nghiệp vụ chủ yếu được thực hiện nhiệm vụ tại các sân bay trên khắp UAE, nhưng sẵn sàng cơ động đến bất kỳ nơi nào được yêu cầu. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.